Kênh How Win Win xin chào quý vị và các bạn. Và tôi là Win, hiện nay tôi đang có mặt tại đường Thanh Niên, quận Tây Hồ, thủ đô Hà Nội. Hôm nay, xin mời quý khán giả cùng kênh How Win Win khám phá Thủy Trung Tiên, ngôi đền cổ 1000 năm tuổi ở Hồ Trúc Bạch, đối diện với chùa Trấn Quốc qua đường Thanh Niên, nằm lệch đôi chút là vị trí của ngôi đền. Ngôi đền Thủy Trung Tiên từ xa xưa đã gắn liền với văn hóa tâm linh thờ thần chó của người Việt và tên gọi ban đầu của đền là Cẩu Nhi. Đền Cẩu Nhi xưa, còn nay tên gọi là đền Thủy Trung Tiên, nằm cách đường Thanh Niên khoảng 30 mét với khuôn viên đẹp, xung quanh được bao bọc bởi nhiều cây cổ thụ với một cây cầu bằng đá xanh chạm nổi rồng phượng hình vòng cung nối từ đường Thanh Niên vào cổng Tam Quan. Nếu quý vị và các bạn thấy video này hữu ích và mang lại nhiều thông tin, thì hãy bấm like và đăng ký kênh How Win Win để kênh có động lực làm các video tiếp theo. Mình xin chân thành cảm ơn các bạn. Đền được xây hình chữ nhật, nằm thơ mộng tại một đảo nhỏ trên Hồ Trúc Bạch, xung quanh đền có nhiều cây xanh cổ thụ bao bọc. Đền được nối với đường Thanh Niên bằng cây cầu đá bắc qua mặt Hồ Trúc Bạch. Cầu dài 18 m gồm 5 nhịp, mỗi nhịp dài 3,6 m, rộng 2,25 m. Chiếc cầu đá dẫn vào đền Cẩu Nhi mới được xây dựng năm 2017, trước đó chỉ có cách đi thuyền sang. Tháng 8 năm 2017, đền Thủy Trung Tiên chính thức được khánh thành sau thời gian tôn tạo và được xếp hạng di tích lịch sử cấp thành phố. Nằm ở vị trí đẹp trong quần thể thắng cảnh Hồ Tây Trúc Bạch, đền thu hút khá nhiều du khách trong và ngoài nước ghé thăm. Xin mời quý vị và các bạn vào ngôi đền cổ này cùng tôi. Quý khán giả nhớ bấm thích và đăng ký kênh để tôi có động lực làm các video tiếp theo. Ngoài ra bạn có thể góp ý cho tôi bằng cách bình luận bên dưới. Ngay từ khi bước vào cổng Tam Quan, ta dễ dàng cảm nhận được sự gần gũi của đền, có một sự kết nối vô hình với những ký ức về kinh đô xưa. Các mảng kiến trúc trong đền được phục dựng theo phong cách thời Lý. Đặc biệt có nhiều phù điêu và tượng liên quan đến thần Cẩu. Dấu ấn lịch sử còn sót lại là tấm bia đá xung quanh chạm nổi hình cánh sen khắc 4 chữ, di tích Cẩu Nhi. Sự tích xưa kể rằng, ngôi đền gắn truyền thuyết và tín ngưỡng dân gian liên quan đến sự kiện vua Lý Thái Tổ 974 đến 1028 lên ngôi và rời đô về Thăng Long. Theo một số sách thì trước khi Lý Công Uẩn lên làm vua, có con chó ở châu Cổ Pháp, nay thuộc thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, đẻ ra con sắc trắng có đốm đen thành hai chữ Thiên Tử, ứng với việc này vì vua Lý quậy tuất. Từ đó, được vua cho dựng miếu thờ, sau miếu chuyển ra đảo Hồ Trúc Bạch và tồn tại đến ngày nay.
Các sử liệu của nước Nam ghi rõ về sự xuất hiện của ngôi đền và lý giải tại sao lại có tên là Cẩu Nhi. Nguyên là trong Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, quyển 2, Kỷ Nhà Lý, có đoạn chép rằng, trước ở viện Cam Tuyển chùa Ứng Thiên Tâm, châu cổ Pháp có con chó đẻ con sắc trắng có đốm lông đen thành hình hai chữ thiên tử. Kẻ thức giả nói đó là điểm năm Tuất sinh người làm thiên tử. Đến nay, vua sinh năm Giáp Tuất lên làm thiên tử, quả là ứng nghiệm, vua Lý Công Uẩn sinh năm Giáp Tuất 934, rời đô về Thăng Long năm Canh Tuất 1010. Có lẽ, sẽ không có một di tích nào trên dải đất hình chữ S này lại có một ngôi đền mà tên gọi của nó khiến cả giới sử học đương thời phải tranh luận suốt một thời gian mà vẫn chưa có thống nhất. Nguyên nhân bởi di tích này có tên gọi là Thủy Trung Thiên Tử thờ Mẫu Thoải, và thờ thần cá, được tồn tại vào những năm 50 của thế kỷ 19, và ngôi Thủy Trung Thiên Tử được xây ngay trên đất của đền Cẩu Nhi xưa, nên người ta đã đặt tượng một chú chó nhỏ vào trong đó, để thờ nhằm hiện thực hóa những câu chuyện vốn lưu truyền xưa nay, về sự tích ngôi đền. Điều này khiến việc đi tìm cho câu trả lời có hay không sự tồn tại của đền Cẩu Nhi, và nếu có trong lịch sử, đền này thờ thần Cẩu Nhi, thờ Mẫu Thoải hay thờ cá cho đến nay, vẫn đang còn bỏ ngỏ. Theo lý giải của giáo sư Phan Huy Lê, người trực tiếp dịch Đại Việt Sử Ký Toàn Thư nói, chính ông đã tìm thấy chữ bến thần Cẩu, và rằng chuyện thờ chó đã có ở người Việt ít nhất từ năm 1254 đời Lý. Nhưng vì người Việt có tín ngưỡng đa thần giáo, tôn thờ thuyết vạn vật hữu linh nên trải qua nhiều biến động, tục thờ chó bị phai nhạt. Kết quả là trên cái đền ở giữa Hồ Trúc Bạch đã có 3 lớp thờ chồng chéo lên nhau, lớp thờ chó, thờ Mẫu Thoải và thờ cá. Nếu quý vị và các bạn thấy video này hữu ích và thư thái, hãy bấm chia sẻ, like và đăng ký kênh Ha Win Win để kênh có động lực làm các video tiếp theo.